Kính mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Máy tạo càn khôn đang vận chuyển từ hạ quân sang thượng quân. Cơ tẩy trần khử trượt Lưu Thanh Hiền còn giữ mất, chết bảy còn ba. Nhân loại phải trả quả những gì đã gieo tạo. Đức cậu bần sĩ hạ bút ký sự lộ cơ trời. Không gian lẳng lặng như tờ, ta biết tới giờ bảy nhật tối tâm. Thiền tu trong giả nghĩ thầm, ta đoán không nhầm thay vũ trụ thôi. Ai còn ai mất sống coi, thấy quá hẳn hồi giấu giếm chi ai. Ta ở tam giới bị đài, quân cùng xuống tận trần ai cứu người. Lập công bồi đức cho dư, khổ sở với người tâm vẫn an vui. Đổi thay trời đất tối thui, điện trời cúp hết ném mùi lỗi âm. Thời kỳ thay cũ đổi mới quả địa cầu gần kề. Bao Bồ Tát hạ phàm kêu gọi loài người tu tâm dưỡng tánh, dưỡng phước đức thoát qua cuộc sàng lọc kỳ này. Tiếng kêu vang dậy khắp miền, Phật cùng các bậc thần tiên lâm phàm. Không nghe đến khổ cũng cam, đừng cầu lại nữa cứ làm thiện nhân. Thiên địa âm dương sắp tách rời, thương cho nhân loại khắp mọi nơi. Chịu nhiều tai họa ôi khó tránh, thảm khốc điêu tàn lệ tuôn rơi. Thơ gửi năm châu mau phục hàng, dừng tay bớt lại kẻo dở gian. Mưu toan tính kế làm sao thắng, giảm bớt mau đi máu khỏi tràn. Cơ này trời đất chẳng tha đâu, gieo tạo ác gian phải chung đầu. Chất độc tử nguyên chờ xạ phóng, diệt chủng quỷ thiêu quả địa cầu. Bút ký của trời chẳng có sai, cả kêu nhân loại ở trong ngoài. Gấp mau bỏ hết đừng liên tiếp, kẻ chết người còn chịu trắng tay. Ngồi chấp bút ra bài để lại, cho đạo đồng trai gái tận tường. Thấy đời thảm não thê lương, đối nhìn rơi lệ đoạn truyền biết bao. Ngồi thanh tịnh đài cao ngộ ý, đại tình thương hoan hỷ cho đời. Thiết tha nhắn nhủ khắp nơi, đời đà tận mạc chưa dời đổi sao. Máu đầy biển rừng nào xương chất, lớp hưởng mùi độc chất diệt phàm. Hủy thiêu muôn việc phải cam, do bàn tay thế tạo làm mới ra. Chưa chịu dừng bốn ba đi tới, còn đùa vui khắp khởi tử thần. Đôi lời ta đã phân dân, không tin còn nói dần lân đặt điều. Đất đã diệt trời thiêu nhân loại, trên không gian mây khói tưng bừng. Dưới thì biển nước cuốn dân, cuốn trôi nhân loại không dừng lại đâu. Lớp quỷ hú thần sầu quay lại, cứu được đâu trời hại nhân loại. Bút thần biên tạc ráng coi, trời phê ta phải nổi soi hồng trần. Đã mấy kiếp bao lần hạ thế, tái sanh phàm không nể gian hà. Mong sao diều dẫn bá gia, biết đường tu niệm thoát ra ngục hình. Lãnh cơ đạo tận tình lưu bút, mang tội rồi lộ chúc cơ trời. Tìm phương cứu giúp mọi nơi, thà rằng chịu tội Phật trời cũng cam. Cải trời đất mà làm việc đúng, xác thân tai dân cúng trọn lành. Nỡ nào lại bỏ chúng sanh, nổi trôi bể khổ nhìn đành hay sao. Nếu hiểu được ráng mau còn kịp, nếu chần chờ mất kiếp tan hồn. Đừng tranh luận giải với khôn, bạc tiền có chắc như cồn cũng trôi. Nếu gian ác làm mồi thú nuốt, không tin ta kết cuộc rồi tường. Quỷ thần dắt tới ngục vương, chừng đó biết được con đường nào ra. Toàn nhìn thấy ngã xoa vây bụa, tra tấn hồn mê của tham tài. Mãi long không lọt trần ai, giữ hung ngỗ nghịch tới ngày cũng dông.
ngồi suy luận non bồng than thở. Thấy chúng sanh nghiệp nợ quá đầy, mấy trời quay chuyển nào hay. Chắc rằng lãnh lấy nạn này khó lay, nạn ách trời mấy ai tránh khỏi. Nghe hay không cũng gọi phúc cùng, gần ngày sấm nổ không trung. Phi tan bẩn trượt chập trùng quá lâu, người mang lớp thú trâu tà mị. Sấm nổ vang trừng trị lập đời, tạo ra ác nghiệp khắp nơi. Kết bè thành lũ hại đời hiền lương, khó tránh khỏi không phương nào thoát. Nghe Phật tiên nhỏ giọt đôi lời, lòng từ rải khắp mọi nơi. Ăn chay niệm Phật cấp thời mau mau, đổi tánh xấu dồi trao tốt lại. Tập hiền lương mai mốt Phật diệu, nhận lời hàng sĩ réo kêu. Nếu không dừng lại ít nhiều hưởng thôi, ngồi lặng lẽ bồi hồi đau suốt. Biết thiên cơ kết cuộc gần kề, ra bài tại chốn sơn khê. Thiên thơ đã nhận tên đề phải ghi, tiếng kêu vang dậy khắp miền. Phật cùng các Phật bậc thần tiên lâm phàm, không nghe đến khổ cũng cam. Đừng cầu lại nữa, cứ làm thiện nhân, thành tâm thấu đến Phật thần. Đừng kêu réo nữa xa gần tội thêm, non tầng thức trắng thâu đêm. Quyết đưa nhân loại về thèm tận dân, không suy luận phú hay bần. Mong người giác ngộ về gần ta đưa, này hỡi bá tánh tin chưa. Không còn chờ đợi dây dưa phút nào, ngồi trên đảnh thượng đài cao. Lắc đầu rơi lệ làm sao bây giờ, không gian lẳng lặng như tờ. Ta biết tới giờ bảy nhật tối tâm, thiền tu trong dạ nghĩ thầm. Ta đoán không nhầm thay vũ trụ thôi, ai còn ai mất sống coi. Thấy quá hẳn hồi giấu giếm chi ai, ta ở tam giới bị đài. Quân cùng xuống tận trần ai cứu người, lập công bồi đức cho dư. Khổ sở với người tâm vẫn an vui, đổi thay trời đất tối thui. Tiếng trời cướp hết ném mùi lối âm, Quan Âm Bồ Tát mới tầm. Nếu là chủng tử điển ngầm phát ra, đó là điển lực người ta. Nếu ai bật sáng Phật Bà rước ngay, trận này trời lọc trần ai. Tam đồ diệt khổ mấy ai có nhìn, trong ba tiếng sấm nổ ình. Khai thiên lập địa thì mình còn đâu, ta nghe thêm lại bắt sầu. Sầu cho thế sự cả bầu lung lai, kỳ này náo nhiệt trần ai. Rồng cù cũng lượn rã hai địa cầu, cả kêu khắp hết năm châu. Bỏ tay chịu tội quay đầu cho mau, đừng suy tính nữa sang giàu. Trời cho lấy lại bữa nào biết không, lời ta kêu hết trần hồng. Cuộc hồng trần đảo xoay đau khổ, biến cố sầu bi thảm chúng sanh. Sanh linh ngập chốn ba đình, tang thương khóc thảm nghiệp sầu bủa dây. Ơi khổ sầu đảo điên sơ lược, muôn mười phần nghiệp giữ sơ ra. Chỉ còn ba hơn chút phần ngàn, rồi nhân thế chỉ là trống rỗng. Cuộc tang thương bể khổ càng khôn, ôi khổ thay lắm kẻ không tin. Để rồi đến đó mà đau xót nhìn, năm thìn đây muôn phần sống dậy. Vào năm thìn sống dậy bủa dân, nước mênh mông ngập mấy ngàn trùng. Trên mặt đất toàn là nước biển, có chạy đâu mà cho thoát được. Cõi ba tàu nó chìm hẳn nước sâu, ôi khổ đau nước dân bao nhiêu thước. Cũng cỡ chừng bảy thước trần gian, lầm than trốn đâu mà cho khỏi. Nước dâng cao tứ hướng khó về, nước đâu cứ mãi dâng hoài. Cuốn trôi tất cả nghiệp đời chúng dân, ba tàu sống dậy năm thình.
cận kề sẽ thấy rối đàn chúng dân, mau mau chuyển đổi tâm lành, lo mà tu niệm dương trần cho mau. Kẻo đây vào ất năm thìn, Phật trời không biết sao mà cứu đây. Nước dân nó chảy bốn bề, nó cao mấy thước biết đâu bến bờ. Khổ thay cho chúng hồng trần, các ngươi nghe đó muôn phần phải tin. Nhất tâm phải có thiện lành, sáu câu nhất dạ đêm ngày niệm ngay. Di Đà sẽ độ phóng quang năm thìn, đó là hộ duyên dân lành. Thức nhanh mà tỉnh niệm rành sáu câu, đừng cho chúng ngủ mà quên thân mình. Biển to sóng dậy dâng trào, ba tàu sóng lớn đất đâu mà tìm. Ôi khắp chốn bốn phương là nước, biết tiếng nào kêu thoát độ ta. Rồi đây tất cả đổi thay, kẻ thì chết ngấm xác thay quá nhiều. Sình trôi tứ hướng mọi bề, không ai chôn cất nó sình nó hôi. Những kẻ còn lại hỡi ơi, nhìn mà thấy xác như bèo trôi sông. Tanh hôi khắp cả mọi bề, lại thêm bệnh dữ mọi bề kéo theo. Đủ phần biến cố sanh linh, lượt xoay đau khổ ôi ai biết rằng. Rồi đây khi biết muộn phiền, khổ trầm thê thảm tìm nương tâm lành. Vậy đò biết phải nương đâu, bên kia cứ đứng đò kia đi rồi. Thản chi trách đất cùng trời, ai kêu mình trễ chuyến đò quá sông. Đó là số phận chúng dân, không đủ phước đức ngày giờ để lên.